Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Vân rất vui vì quý cô chú anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Bích Vân Food. Hôm nay Vân xin chia sẻ đến quý cô chú anh chị và các bạn cách làm bò sốt bơ tỏi nha. Vân có chuẩn bị là 10g tỏi, 20g hành tím. Phần hành tím và tỏi này thì mình đi giã nhuyễn để vắt lấy nước cốt. 30g tỏi này mình không giã nha, mà mình băm nhuyễn. Thêm 10g ớt băm. Phần ớt băm này chúng ta có thể gia giảm theo sở thích của mình nha. Nguyên liệu chính của chúng ta là thịt bò. Vân chuẩn bị ở đây là 600g thịt bò nạc. Nếu thịt bò khi mua về còn sót lại cái màng gân ở phía trên bề mặt của thịt bò thì chúng ta sẽ dùng dao mình lạng bỏ cái phần gân đó đi. Thịt bò thì chúng ta cắt thành những cái đoạn dây dài như thế này, dài khoảng là 2cm. Sau đó quay ngược miếng thịt lại và cắt thịt thành những ô vuông nhỏ vừa ăn ha. Mình cũng không cắt thịt nhỏ quá vì trong quá trình chúng ta nấu thịt bò còn teo lại nữa nha. Cắt xong mình cho thịt vào tô và bắt đầu ướp thịt. Ướp vào đây 1 muỗng cà phê rượu trắng. Khi rượu thấm và thẩm thấu vào thịt sẽ làm cho thịt chúng ta mềm nhanh hơn. 1 muỗng cà phê hạt nêm Ashi ngon, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay, 1 lồng trắng trứng gà, 1 muỗng canh bột bắp. Bây giờ chúng ta sẽ trộn tất cả gia vị này lên cho thấm đều vào trong thịt. Phần hành tỏi chúng ta đã giã nhuyễn trước đó thì bây giờ Vân sẽ ép lấy nước cốt và cho nước cốt này vào trong thịt, mình ướp thịt luôn. Cuối cùng Vân sẽ cho vào tô thịt là 1 muỗng canh dầu ăn. Bây giờ chúng ta sẽ trộn đều tô thịt lên và để tô thịt qua một bên ướp thịt trong vòng 30 phút nha. Nếu quý cô chú anh chị và các bạn mình không có thời gian thì mình ướp 20 phút cũng được. Lớp gia vị vừa đã trộn. Mình sẽ để thịt ướp như vậy khoảng là 30 phút. Sau khi ướp thịt xong thì mình quay qua làm nước sốt nha. Cho vào chén 1 muỗng canh đường, 2/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh dầu hào, 1/2 muỗng canh nước tương, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay, 1/2 muỗng cà phê tiêu. Thêm vào chén gia vị là 100ml nước lọc nữa. Sau đó chúng ta sẽ khuấy cái phần gia vị này cho tan ra. Khi thịt bò đã ướp đủ thời gian, Vân bắt lên bếp một cái chảo, cho vào trong chảo là 50ml dầu ăn. Cho phần thịt bò đã ướp vào chiên trên lửa lớn nha. Cho thịt bò đã ướp vào chiên thôi, mình không bỏ phần nước ướp thịt vào nha. Chiên thấy thịt bò rám và săn mặt lại thì chúng ta gấp thịt bò ra. Tránh chiên thịt bò quá lâu thì thịt bò sẽ dai và mất đi cái độ ngọt. Khi thịt bò săn lại, mình vớt thịt bò ra đĩa và bây giờ chúng ta đi làm nước sốt bơ tỏi. Bắt lên bếp một cái chảo, cho vào trong chảo là 35g bơ lạc,
Đảo đều cho bơ tan ra. Khi bơ đã tan hoàn toàn nóng rồi á, sau đó chúng ta sẽ bỏ 30g tỏi mình băm nhuyễn á, vào mình phi cho tỏi thơm. Khi tỏi đã vàng, chúng ta sẽ múc ra một phần để tí nữa mình trang trí lên món ăn ha. Phần còn lại thì mình cho ớt băm vào xào chung. Tiếp tục cho cái chén nước sốt đã pha vào và mình tao cho đến khi nào mình thấy phần nước sốt này nó kẹo kẹo lại thì mình mới bỏ thịt vào mình đảo. Đảo thịt và nước sốt, khi thấy hai nguyên liệu này hòa quyện lại với nhau thì chúng ta tắt lửa. Vân có chuẩn bị thêm ở đây là một ít lá tía tô, một ít rau thơm và một vài lát cà chua. Mình sẽ ăn kèm với bò sốt bơ tỏi. Múc thịt ra đĩa, trang trí thêm lên thịt là một ít tỏi phi và một ít mè trắng rang. Vậy là Vân đã chia sẻ xong đến với cô chú anh chị và các bạn món bò sốt bơ tỏi rồi. Với miếng thịt thật mềm ngọt, hương vị thì đậm đà, ăn kèm với rau sống, đặc biệt là mùi bơ tỏi thật thơm. Mến chúc cô chú anh chị và các bạn xem video thật là vui vẻ và xin hẹn gặp lại mọi người ở video sau vào thứ Sáu tuần tới nha.